Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ nói về một thứ mà rất nhiều gia đình xem là chuyện bình thường, thậm chí đôi khi còn mang ra đùa vui với nhau, đó là ngủ ngáy. Có lẽ ai trong chúng ta cũng từng nghe tiếng ngáy của ba mẹ, của người yêu, của bạn cùng phòng, hoặc thỉnh thoảng chính bản thân mình. Nhiều người nghĩ ngáy thôi mà, ai chả ngáy. Nhưng thực ra có những tiếng ngáy là dấu hiệu đầu tiên của một cơ thể đang gặp vấn đề. Và đáng sợ hơn, có những người đang thiếu oxy suốt cả đêm mà hoàn toàn không biết. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nói về vì sao con người ngủ ngáy, khi nào ngủ ngáy là nguy hiểm, những bệnh lý có thể ẩn phía sau, và quan trọng nhất, chúng ta cần làm gì để xử lý ngủ ngáy. Vì sao có người ngủ ngáy còn người khác thì không? Thì đầu tiên chúng ta phải hiểu là ngủ ngáy không phải là do ngủ ngon đâu. Tiếng ngáy xuất hiện khi luồng không khí đi qua đường thở bị hẹp hoặc bị cản trở khi ngủ. Khi đó thì màng hầu, lưỡi gà, thành họng hoặc gốc lưỡi sẽ rung lên do luồng khí đi qua khe hẹp đó và tạo nên tiếng ngáy. Nói đơn giản thì tiếng ngáy là âm thanh của một đường thở đang không có lưu thông tốt đó. Người không ngáy thì thường có đường thở rộng hơn, cơ vùng họng giữ được độ căng tốt khi ngủ, luồng khí lưu thông ổn định. Trong khi đó, người ngủ ngáy thường có một hoặc nhiều yếu tố làm đường thở nó hẹp lại. Có nhiều nguyên nhân phổ biến gây ngủ ngáy, mà đầu tiên là thừa cân béo phì. Khi mỡ mà tích tụ quanh cổ và vùng họng đó, thì đường thở trở nên hẹp hơn, dễ bị xẹp khi ngủ. Đây là lý do nhiều người trước đây không có ngáy, nhưng sau khi tăng cân thì bắt đầu ngáy rất to. Đặc biệt ở những người bụng to, cổ to và tăng cân nhanh, thì nguy cơ ngưng thở khi ngủ cũng tăng lên đáng kể. Thứ hai là cơ họng giãn quá mức khi ngủ. Khi mà mình ngủ sâu đó, thì cơ vùng họng sẽ thả lỏng, lưỡi có thể bị tụt ra sau, đường thở hẹp lại. Thì rượu bia và thuốc ngủ sẽ làm cho tình trạng này nặng hơn rất nhiều. Cho nên có những người bình thường ngáy nhẹ thôi, nhưng mà sau khi uống rượu á, thì ngáy như động cơ diesel đời cũ luôn, ngáy ồ. Thứ ba là cái việc nằm ngửa khi ngủ. Khi nằm ngửa đó thì trọng lực sẽ kéo lưỡi và mô mềm tụt ra sau nhiều hơn. Đường thở nó dễ bị chèn ép hơn. Có những người nằm nghiêng thì gần như không có ngáy, nhưng chỉ cần nằm ngửa là cả nhà biết họ đang ngủ. Còn thứ tư nữa là cái nguyên nhân nghẹt mũi hoặc là viêm mũi dị ứng. Khi mũi mà bị tắc đó thì cơ thể phải thở bằng miệng. Luồng khí đi nó hỗn loạn hơn và mô vùng họng sẽ rung lên nhiều hơn. Nguyên nhân có thể do viêm mũi dị ứng, viêm xoang, vẹo vách ngăn, polyp mũi hay là cảm cúm cũng có thể làm cho người ta nghẹt mũi và viêm mũi. Thứ năm nữa, nguyên nhân đó là amidan to hoặc là VA quá phát. Điều này đặc biệt hay gặp ở trẻ em. Nhiều phụ huynh cứ nghĩ là trẻ ngủ ngáy là ngủ say, không có. Sự thật là có những đứa trẻ đang rất khó thở khi ngủ mà không có biết. Trẻ nó có thể há miệng khi ngủ, nó ngủ không có sâu, khó tập trung ban ngày, nó bị tăng động, học kém và chậm phát triển nữa. Như vậy á, khi nào ngủ ngáy không còn là bình thường nữa. Đây là phần rất là quan trọng. Không phải ai ngủ ngáy cũng nguy hiểm hết. Nhưng cần đặc biệt chú ý nếu người ngủ ngáy có các dấu hiệu sau đây nè. Là người ta ngáy rất to, có lúc im bặt vài giây như ngừng thở luôn, sau đó thở hắt mạnh hoặc là giật mình. Người ta có thể buồn ngủ nhiều vào ban ngày, thức dậy thì thấy đau đầu, ngủ dậy rồi mà vẫn thấy mệt mỏi, dễ ngủ gật khi làm việc hoặc là lái xe, và người có bệnh tăng huyết áp nữa. Nếu có các dấu hiệu này thì chúng ta phải nghĩ đến là hội chứng ngưng thở khi ngủ do tắc nghẽn. Mà ngưng thở khi ngủ là gì? Ngưng thở khi ngủ là đường thở bị xẹp hoặc tắc nhiều lần trong lúc ngủ. Người bệnh có thể ngừng thở vài giây, rồi não thấy nguy cơ nên phải đánh thức cơ thể dậy để thở lại, không thôi nín thở luôn thì sao? Điều đáng sợ là cái người này nè, họ thường không nhớ mình đã thức giấc nhiều lần đến như vậy. Thật ra thì cơ thể họ vẫn bị stress liên tục suốt cả đêm mà họ không biết. Cứ tưởng tượng một người ngủ 8 tiếng nhưng não và tim phải liên tục chiến đấu để dành oxy ấy, thì đâu còn là ngủ hay là nghỉ ngơi nữa đâu. Như vậy thì điều nguy hiểm gì sẽ xảy ra nếu mà không điều trị sớm ngủ ngáy nhiều như thế này? Tại vì nhiều người nghĩ ngủ ngáy chỉ gây phiền những người nằm cạnh thôi.
Nhưng thật ra hậu quả có thể nghiêm trọng hơn rất nhiều đó. Thứ nhất, nó gây tăng huyết áp. Nếu mà thiếu oxy kéo dài, nó sẽ làm mạch máu co lại, tim phải hoạt động nặng hơn, làm huyết áp tăng cao lên. Có những người uống thuốc huyết áp mãi mà không có ổn định, cho đến khi phát hiện nguyên nhân nằm ở ngủ ngáy. Hậu quả thứ hai của ngủ ngáy là bệnh tim mạch và đột quỵ. Ngưng thở khi ngủ nó sẽ làm tăng nguy cơ rối loạn nhịp tim, nhồi máu cơ tim và đột quỵ. Tại vì mỗi lần thiếu oxy là mỗi lần tim phải chịu thêm áp lực rất là nhiều. Hậu quả tiếp theo là đột tử trong lúc ngủ. Không phải ai ngủ ngáy cũng đột tử, nhưng ở người bị ngưng thở khi ngủ ngáy thì oxy có thể tụt sâu, tim dễ rối loạn nhịp, rồi biến cố tim mạch trong khi ngủ. Đây là lý do tại sao chúng ta không nên xem thường tiếng ngáy kéo dài. Nếu mà cứ buồn ngủ kéo dài thì người ta sẽ ngủ đủ giờ nhưng vẫn thấy mệt, bị giảm tập trung, dễ cáu gắt hay là ngủ gật. Điều này cực kỳ nguy hiểm nếu người ta phải lái xe đường dài, làm việc với máy móc công nghiệp và công việc đặc thù vào ban đêm nữa, hoặc các công việc cần sự tỉnh táo cao. Mà cứ không tỉnh táo thì dễ bị tai nạn lao động hoặc sai sót chết người như chơi đó. Điều thú vị là rất nhiều trường hợp ngưng thở khi ngủ được phát hiện không phải bởi bác sĩ, mà bởi vợ, chồng, người yêu hoặc là người ngủ cạnh. Họ là người nhận ra tiếng ngáy quá lớn, những khoảng ngừng thở hoặc những lần người bệnh thở hắt lên bất thường. Cho nên nếu bạn thấy người thân mình ngáy to kéo dài, có lúc ngưng thở, thấy họ ngủ dậy rồi mà vẫn rất mệt, buồn ngủ nhiều vào ban ngày, thì coi chừng đây là tín hiệu cảnh báo sớm đó. Vậy thì phải làm gì để cải thiện ngủ ngáy bây giờ? Đầu tiên là phải giảm cân. Đây là biện pháp hiệu quả nhất với rất nhiều người. Khi mà giảm mỡ quanh cổ thì đường thở nó sẽ rộng hơn và ít bị xẹp hơn khi ngủ. Có những người chỉ cần giảm vài ký là tiếng ngáy nó cải thiện rõ rệt luôn. Cũng có thể đổi tư thế ngủ thành nằm nghiêng thay vì nằm ngửa. Ngủ nghiêng sẽ giúp lưỡi ít tụt ra phía sau hơn và đường thở nó dễ mở ra hơn. Một thay đổi nhỏ nhưng đôi khi hiệu quả rất lớn. Bởi vậy đa số mọi người thích nằm nghiêng khi ngủ, nhưng mà nằm nghiêng đâu có nằm nghiêng hoài được. Nằm lâu sẽ đau cổ và đau vai, nên sẽ lại nằm ngửa trở lại. Khổ vậy chứ. Rồi, cái nữa là phải hạn chế rượu bia vào buổi tối. Rượu làm cơ họng giãn ra nhiều hơn, làm cho đường thở dễ xẹp, làm ngáy nặng hơn và tăng nguy cơ ngưng thở. Nếu mà đang bị viêm mũi dị ứng, viêm xoang, nghẹt mũi kéo dài thì nên điều trị cho triệt để. Vì đôi khi chỉ cần thở mũi tốt hơn là giấc ngủ đã cải thiện rất nhiều rồi. Như vậy nếu như mà đã áp dụng các biện pháp trên mà không có cải thiện được thì đã đến lúc phải can thiệp y khoa rồi. Các phương pháp điều trị y khoa có thể kể đến là máy CPAP, dụng cụ chỉnh nha và cuối cùng là phẫu thuật luôn. Trong đó người ta có thể gắn máy CPAP khi ngủ, cho thấy là phương pháp điều trị rất hiệu quả cho ngừng thở khi ngủ. Thì cái máy CPAP này sẽ tạo áp lực khí nhẹ, giữ cho đường thở không bị xẹp. Nhiều bệnh nhân mô tả là sau khi sử dụng cái máy CPAP này đó, lần đầu tiên sau nhiều năm tôi mới thức dậy mà cảm thấy thật sự tỉnh táo. Thêm vào đó có một số trường hợp cần phải dùng tới dụng cụ chỉnh hàm, phải cắt amidan, mổ vẹo vách ngăn hoặc các phương pháp mổ để can thiệp cấu trúc khác. Tóm lại thì ngủ ngáy không phải lúc nào cũng nguy hiểm, nhưng cũng không nên xem nó là chuyện bình thường tuyệt đối. Bởi vì một số người tiếng ngáy không chỉ là âm thanh, mà đó là dấu hiệu thiếu oxy suốt cả đêm đó. Nếu bạn hoặc người thân ngáy to kéo dài, có dấu hiệu ngưng thở, buồn ngủ ban ngày hoặc thức dậy luôn mệt mỏi thì hãy đi kiểm tra sớm ha. Đôi khi phát hiện sớm không chỉ giúp ngủ ngon hơn mà còn có thể phòng tránh được những biến cố nguy hiểm trong tương lai nữa. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Hẹn gặp lại trong podcast tiếp theo, nơi chúng ta nói về sức khỏe theo cách dễ hiểu nhất.